Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn công thức và cách làm thịt ba rọi kho tiêu nhanh gọn, không cần ướp cũng không cần dầu ăn. Món ăn với thời gian chuẩn bị ngắn, nguyên liệu đơn giản, phù hợp với bữa cơm gia đình lúc bận rộn. Ba rọi kho tiêu nấu kiểu này chắc chắn chinh phục cả nhà bạn. Thịt thấm vị, ngon mắt, cay nhẹ, kích thích vị giác, vị mặn ngọt vừa phải nên vô cùng bắt cơm. Hãy cùng mình vào bếp và thực hiện ngay món thịt ba rọi kho tiêu thơm ngon này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món ba rọi kho tiêu, các bạn nhớ để ý chọn miếng thịt ba rọi ngon nha. Chọn những miếng thịt ba rọi có màu hồng tươi, không quá đỏ cũng không quá nhạt. Miếng thịt ba rọi ngon thì cần có sự cân đối giữa lớp mỡ và nạc. Lý tưởng nhất là nạc và mỡ xen kẽ đều nhau. Không quá nhiều mỡ ăn sẽ dễ ngán, cũng không quá ít mỡ thịt dễ bị khô. Bây giờ mình sẽ đi cắt thành những miếng nhỏ như thế này. Mỗi bề khoảng gần 2 cm luôn ha. Cắt nhỏ cho thịt thấm gia vị và khi xào cháy cạnh thịt ăn giòn ngon hơn. Tiếp tục sơ chế các nguyên liệu thơm. Hành tím thì mình đập dập và băm nhuyễn. Tỏi thì mình cũng đập dập và băm nhuyễn luôn. Hành lá thì đầu hành mình cắt khúc, còn lá hành thì cắt nhỏ. Ớt mình cắt lát để trang trí và ăn kèm khi làm xong nha. Bây giờ mình sẽ pha nước sốt để kho thịt gồm có 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu. Vì làm món kho tiêu nên các bạn cho tiêu nhiều một chút nha. Cuối cùng là 1 muỗng canh nước màu đường và thêm nửa chén nước, khuấy đều cho hỗn hợp gia vị tan ha. Bây giờ mình xào cháy cạnh thịt ba rọi. Mình cho thịt ba rọi vào chảo và đảo thịt trên lửa vừa. Cho đến khi thịt ra bớt mỡ và xém vàng như thế này là được. Phần thịt ba rọi sau khi xém cạnh sẽ ra mỡ. Mình lấy phần mỡ ra và cho phần thịt qua một cái đĩa. Các bạn có thể kho trực tiếp trong cái chảo này luôn. Nhưng còn mình thì sẽ dùng cái nồi đất nhỏ như thế này ha, để kho cho đẹp nha. Cho một chút mỡ vừa xào vào nồi đất. Sau đó mình cho hành tỏi vào phi thơm. Khi hành tỏi đã dậy mùi thì mình cho luôn phần thịt ba rọi vào. Đảo đều cho thịt được áo đều hành tỏi giúp thịt thơm hơn. Bây giờ mình đổ hết phần nước sốt đã pha lúc nãy vào trong nồi luôn. Đảo đều cho thịt được áo sốt. Phần nước sốt sẽ xăm xắp thịt như thế này ha. Bây giờ mình đậy nắp lại và rim thịt ở lửa nhỏ vừa trong vòng 5 phút. Sau 5 phút mình mở nắp và cho ớt vào kho cùng nha. Các bạn có thể dùng ớt nguyên trái hoặc là ớt cắt lát đều được nếu mà thích ăn cay. Và mình tiếp tục kho trên lửa nhỏ vừa cho đến khi phần nước sốt còn lại nó rặc lại và rút hết vào trong thịt là được ha. Các bạn xem nè, bây giờ phần thịt ba rọi đã lên màu đẹp. Phần mỡ trong và phần nước sốt sánh đặc lại như thế này là được rồi. Mình tắt bếp nha, rắc thêm một chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Vậy là món thịt ba rọi kho tiêu thơm ngon đã sẵn sàng trên bàn ăn rồi. Nhìn những miếng thịt ba rọi lên màu nâu đỏ, xen lẫn với những hạt tiêu dậy mùi cay cay thơm lừng, chắc chắn ai cũng sẽ thấy thèm và đói bụng luôn. Gắp một miếng thịt ba rọi lên, các bạn sẽ cảm nhận được độ mềm mại và đàn hồi của thịt.
lớp mỡ béo kết hợp cùng phần nạc chắc ngọt. Hương vị tiêu cay nhẹ làm dậy lên mùi thơm rất đặc trưng của thịt kho tiêu. Mỗi miếng thịt thấm đều gia vị đậm đà, mặn ngọt vừa phải, ăn rất là ngon. Ăn cùng với cơm nóng, rất bắt luôn các bạn. Làm một nồi thịt kho tiêu nhỏ như vậy, cùng gia đình quây quần ăn cơm thì còn gì bằng. Cả nhà chắc chắn sẽ chén sạch nồi cơm luôn. Chúc các bạn ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.